đội tuyển Trung Quốc triệu tập 4 công thần, ấp ủ kế hoạch trả nợ đội tuyển Việt Nam. Huấn luyện viên Alexandra Jankovic đã công bố danh sách đội hình đội tuyển Trung Quốc cho hai trận đấu gặp Việt Nam và Uzbekistan trong tháng 10 này. 4 công thần gồm Giang Linfeng, Wu Xi, Ulay và Giang Junlin vẫn được tin tưởng. 26 cầu thủ đã được huấn luyện viên Alexandra Jankovic điền vào danh sách đội hình đội tuyển Trung Quốc. Hướng tới loạt giao hữu FIFA Days trong tháng 10 gặp đội tuyển Việt Nam ngày 10 tháng 10 và Uzbekistan ngày 16 tháng 10. Đa số các cầu thủ này cũng đã xuất hiện trong danh sách thi đấu của đội tuyển Trung Quốc ở loạt giao hữu quốc tế tháng 9. Trái với nhiều thông tin trước đó, huấn luyện viên Jankovic không loại trung vệ 34 tuổi Giang Linfeng. Cầu thủ đã thi đấu 98 trận nơi hàng thủ đội tuyển quốc gia Trung Quốc và có ngoại hình rất giống Quế Ngọc Hải đã được chọn lựa. Một cầu thủ 34 tuổi khác là Wu Xi cũng có tên. Đội trưởng của đội tuyển quốc gia Trung Quốc đã thi đấu 84 trận và hứa hẹn sẽ nâng thêm thành tích của bản thân sau hai màn so tài tới đây. Chân sút chủ lực với 30 bàn cho đội tuyển quốc gia Trung Quốc là Ulay đương nhiên không thể không góp mặt trong kế hoạch tái đấu đội tuyển Việt Nam. Chân sút đã chơi 85 trận cho đội tuyển Trung Quốc từng lập cú đúp trong thắng lợi 3-2 trước Việt Nam tại vòng loại World Cup diễn ra cách đây 2 năm. Song song với những cầu thủ chủ chốt, huấn luyện viên Alexandra Jankovic cũng trao lại cơ hội cho hậu vệ nhập tịch Gian Guanti. Ngoài ra, một số gương mặt ít thi đấu cho đội tuyển quốc gia Trung Quốc như Si Wei Jun, Wang Kimin mới đá 2 trận, Yeo Sina 1 trận, U Sao Kong 3 trận, He Yupeng 3 trận, Gao Tiani 1 trận, Fan Hao 3 trận cũng có tên trong bảng danh sách này. Vào chiều ngày 10 tháng 10 tới, Trung Quốc sẽ thi đấu giao hữu với Việt Nam. Ở lần gặp nhau gần nhất, Việt Nam đã thắng 3-1 trước Trung Quốc. Danh sách đội tuyển quốc gia Trung Quốc gặp Việt Nam, Uzbekistan trong tháng 10. Thủ môn: Liu Dianyu, Giang Junlin, Wang Dali. Hậu vệ: Yu Chengji, Jiang Shenlong, Giang Linfeng, Jiang Guanti, Liu Yang, Yeo Sina, U Sao Kong, He Yupeng, Tang Long. Tiền vệ: Si Fengfei, Wang Kimin, Wu Xi, Dai Weiyun, Chen Pu, Wang Sanguin, Li Ke, Gao Tiani. Tiền đạo: Wei Shihao, Si Weiyun, Ulay, Ai Kesen, Tang Long, Fan Hao.